Có một câu nói rất hay mà tôi rất là tâm đắc. Nếu như bạn muốn có điều gì đấy thì bạn tìm ra cái người mà đã có cái điều đó. Hãy follow họ, học hỏi theo họ. Thì theo thời gian thì bạn sẽ có được điều đó. Thì cái nguyên tắc đấy thì được tôi học của một ông thầy từ năm 2011. Và tôi đã áp dụng vào trong rất là nhiều lĩnh vực của tôi. Cứ lĩnh vực nào tôi yếu, tôi thiếu thì tôi đi tìm cái người giỏi nhất nhì trong cái lĩnh vực đấy tôi học. Và lần lượt theo thời gian thì tôi đạt được những thứ tôi muốn. Tôi lấy ví dụ là năm 2013 tôi nhìn thấy có một vài anh có những cái kênh YouTube rất là lớn, có cả triệu lượt xem. Thì tôi cũng mơ ước đến một ngày nào đó cái kênh YouTube của mình nó cũng lớn như thế. Và tôi trên cái hành trình đấy thì tôi đi tìm xem những ai có thể dạy được tôi làm những cái điều đấy. Thì từ năm 2014 đến nay thì tôi học ở đâu đó khoảng 5-6 người khác nhau. Mỗi một người tôi tập trung vào một thứ thôi. Có người thì rất là giỏi dạy về edit video, đấy, tạo ra các action trong video. Và có người thì rất là giỏi về thiết lập cái content. Có người thì rất là giỏi về các cái đặt tiêu đề cho video. Có người rất là giỏi về đặt từ khóa trong phần mô tả. Có người thì rất là giỏi các cái dẫn traffic, dẫn luồng. Tóm lại là 4 năm ông thầy xuất hiện trong cuộc đời mình chỉ có mỗi cái kênh YouTube thôi. Và mỗi một cái khía cạnh nhỏ trong cái kênh đấy thì tôi đều tìm đến một người giỏi trong lĩnh vực đấy để tôi làm việc. Sau 10 năm, từ 8 tháng 7 năm 2013 đến nay, thì sau 10 năm mấy tháng thì kênh của mình nó cũng đạt được cái thành tựu đầu tiên, đó là đạt được cái nút bạc. Thế có nghĩa là gì? Là nếu như bạn liên tục bám đuổi và liên tục chiến đấu vì cái đam mê, cái ước mơ của mình, thì tôi tin rằng một ngày nào đấy bạn cũng sẽ đạt được cái thành tựu của bạn mong muốn. Có một cái câu nói khá là hay, đó là bông lúa chín là bông lúa cúi đầu. Cho nên là ở trong bất kỳ một cái bối cảnh nào đấy thì mình cứ làm một cái tâm thế đón nhận, thì chắc chắn mình sẽ nhận được những cái điều tuyệt vời. Có thể có những thứ mà từ trước đến giờ mình chưa bao giờ chạm tới. Có thể từ trước đến giờ mình đã nghe thấy láng máng lờ mờ ở đâu đấy. Giả sử là 10 ý. Có thể ý 1, ý 2 bạn đã nghe ở đâu đó được ý 1, ý 2. Thậm chí nghe được cả 3 ý, 4 ý. Và bạn cứ tưởng rằng là thứ này tôi biết rồi. Và nếu như từ tôi biết rồi xuất hiện ở trong đầu bạn thì ngay lập tức cái sự học nó sẽ đóng sầm lại. Bởi vì biết rồi cho nên là cái não nó không cần update nữa. Và não không cần update nữa thì tất cả các kênh tín hiệu đưa vào não nó sẽ đóng lại. Và đến cái điều thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8, thứ 9, thứ 10 là cái điều mới. Thì lúc đấy não mình nó bơ đi. Tai nó không nghe được cái âm thanh của chương trình này nữa. Và tự nhiên âm thanh nó sẽ nghe âm thanh khác. Và cái mắt nó sẽ nhìn được cái điều khác. Và lúc đấy là cái điều thiệt thòi. Mới chỉ biết 4 thôi, còn 6 điều mới thì mình không biết. Và hãy học theo cái tâm thế là một chiếc cốc rỗng. Đúng không ạ? Học theo tâm thế một chiếc cốc rỗng. Và vì là chiếc cốc rỗng thì nó phải để ở một cái nơi đúng cái chỗ nó cần để, thì cái bình nước mới có thể đổ nước được vào. Chứ cái cốc rỗng đấy, cho dù cái cốc rỗng đấy nó là cốc rỗng nhưng lại cái tâm thế ở cao như thế này, thì cái bình nước ở đây không thể nào mà rót nước vào cái cốc đấy được. Thì cái quá trình mà 17, 18 năm qua trong cái quá trình tự học về tài chính, một cái phương pháp học của tôi đặt tên đó là học theo kiểu đa cấp. Thì đây là cái phương pháp học mà 18, 19 năm qua là tôi tích lũy theo cái cách học như thế này. Từ một từ khóa ban đầu nó ra 45.000 từ khác nhau. Đấy, và học được hết 45.000 từ đấy thì mình thành bậc thầy cái lĩnh vực đấy luôn. Ví dụ này, tự do tài chính là gì? Thì chúng ta sẽ thấy là nó đổ ra hàng nghìn kết quả tìm kiếm khác nhau. Và tôi cứ đọc từ trên xuống dưới. Đấy nhá, từ khóa đầu tiên nó là tự do tài chính. Đọc trong này em tìm một cái từ khóa khác là từ khóa con của tự do tài chính. Tài khoản dự phòng là một từ này. Rồi, ok này. Hạnh phúc với tiền bạc là một từ này. Tự do là một từ này. Đấy là các cái từ khóa con trong cái tệp của tự do tài chính. Cái từ con của tự do tài chính này nó sẽ có đâu đó khoảng tầm chục cái từ khóa con nữa. Từ tự do tài chính, sau đó là gì? Là nó sẽ ra một N các từ khóa tiếp. Ở dưới này là thu nhập thụ động. Nếu như đây được gọi là lớp 1 thì đây được gọi là lớp 2. Nó có rất nhiều các từ khóa phía dưới. Xong từ cái từ thu nhập thụ động này bắt đầu nó lại ra một chùm từ khóa nữa. Đúng kiểu đa cấp chứ anh em, nhìn nó đa cấp chưa? Nào bây giờ nhá, lớp 2 là thu nhập thụ động. Bây đến lớp thứ 3. Trong cái thu nhập thụ động nó sẽ có cái gì nào? Cả nhà tiếp tục. Đấy, nhìn thấy không? Đấy, bán hàng là một này. Đấy, thu nhập thụ động một là bán hàng này. Tiếp tục này, kinh doanh này, bán sản phẩm số này, dạy học trực tuyến này. Trong cái mớ này thì nó có mấy cái mình có thể làm được này, cho thuê bất động sản, nào dạy trực tuyến. Ở đây là tôi đang hướng dẫn cho anh em cách tư duy để chúng ta sẽ có thể có thiết lập được thêm công việc kinh doanh. Thu nhập thụ động từ đầu tư. Xong lại mở một cái tab nữa, thu nhập thụ động từ kinh doanh, gửi tiết kiệm này. Nào, hay không? Đấy.
Cho thuê lại nhà này, trùng chưa? Trùng lúc nãy chưa? Bất động sản cho thuê nhá, trùng nhá. Đầu tư chứng khoán này, đấy, 20 năm trước đấy các cụ ạ. Đây này, nào tiếp tục này, chứng khoán này, tiết kiệm này. Nào bây giờ quay trở lại, ra bài số 2. Rồi, tích lũy tiền này, chọn cổ phiếu tiềm năng này, đầu tư và chờ đợi này. Lại nhìn xuống đây này, cái từ cái lớp 3 là từ chứng khoán đúng không? Thì xuống dưới này nó là lớp 4 này, là đầu tư và chờ đợi. Đầu tư cộng chờ đợi. Và cứ như vậy nó sẽ đến lớp N. Thì đây có phải là đa cấp không anh em? Đây là cái cách mà tôi học làm chủ cái thị trường tài chính này cách đây 20 năm trước. Từ một từ khóa ban đầu là tự do tài chính. Đây là tôi mới làm theo một cái tiến trình để cho anh em xem thôi. Nếu như mà chúng ta làm lập ra cái này từ một cái từ khóa ban đầu, nó sẽ đẻ ra chúng ta dẫn hướng chúng ta nó khoảng 45.000 đến 50.000 từ khác nhau. Bạn nhìn lên trên bảng này đi. Từ tự do tài chính đây là cái đích mà có phải là cái đích mà chúng ta hướng tới không? Đây là cái đích chúng ta hướng tới thì chúng ta muốn có cái này thì nó phải có thu nhập thụ động đúng không? Muốn có thu nhập thụ động thì chúng ta phải đầu tư đúng không? Muốn đầu tư thì chúng ta phải đầu tư vào 3 lớp đúng không? Bất động sản, chứng khoán, tiết kiệm và còn một vài cái thứ nữa đúng không? Và từ cái này thì chứng khoán phải làm cái gì? Đầu tư và chờ đợi. Cho nên là tôi có mã cổ phiếu tôi mua lúc 9.000 và bây giờ nó là 100.000, gần 100.000. Đấy, và hàng năm nó trả cho tôi 11,5% cổ tức. Thì đây nó có phải là tạo thu nhập thụ động không anh em? Đây, mua xong và lãng quên nó đi và chờ đợi và mỗi một năm nó trả tôi 11,5 đến 12,5% tùy năm, phụ thuộc vào kết quả kinh doanh của họ. Và nó được cái dòng chảy đó là thu nhập thụ động. Tương tự như vậy anh chị có thể tìm cái phương pháp học này theo cái chuyên đề, cái lĩnh vực mà anh chị muốn tìm kiếm. Đó là một quá trình rất là dài. Nó tính bằng nhiều năm chứ nó không phải tính bằng vài tháng. Thì để được cái dòng chảy này nó sẽ có rất là nhiều thứ khác nữa. Và cứ mỗi một cái có một cái từ khóa này thì nó lại đẻ ra một loạt các cái từ khóa con ở trong. Mỗi một từ khóa con nó lại đẻ ra một loạt các từ khóa con ở trong này nữa. Và ở đâu đó tôi đã nhắc anh chị là để làm chủ một lĩnh vực thì bạn sẽ cần phải đâu đó khoảng 40.000 đến 45.000 hoặc là 50.000 từ khóa khác nhau. Thế điều gì diễn ra nếu như anh chị có thể tập hợp được tất cả các từ khóa trong lĩnh vực kinh doanh của mình, giống như kiểu của tôi như thế này, và để dắt nó trên internet, bất kỳ một khách hàng nào, bất kỳ một khách hàng tiềm năng nào tìm đến một trong số cái mớ từ khóa đấy đều tìm đến được sản phẩm dịch vụ của công ty mình. Thì đấy là một chiêu thức rất là tuyệt vời đấy anh chị nhé. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.